Kính thưa các bạn, lần trước chúng ta đã học hết đoạn 6 trong đệ nhất hội của chú Lăng Nghiêm Tiếng Phạn. Hôm nay chúng ta sẽ qua đoạn kế tiếp, tức là đoạn 7. Như các bạn đã thấy, trong đoạn 7 này thì có những chữ đã được tô màu đỏ để chúng ta chú ý và học cho rõ ràng. Và bây giờ chúng ta sẽ điểm qua một số từ có cái chữ tô màu đỏ trước, rồi chúng ta sẽ đọc qua một lần sau. Như chúng ta đã biết, chữ S có dấu gạch trên đầu thì chúng ta sẽ đọc cong lưỡi sh, sh. Rồi chữ Y ngắn mà có dấu gạch ngang trên đầu thì chúng ta sẽ kéo dài hơn là chữ Y không có dấu gạch ngang trên đầu. Thì chữ này chúng ta sẽ đọc là shiti, shiti. caturaśītīnāṃ, caturaśītīnāṃ. Chữ này thì chúng ta đọc là sahasrānam, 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 srānam, sahasrānam. Vidhvaṃ, vidhvaṃ, vidhvaṃ. Sana-karīṃ. Aṣṭa, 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 aṣṭa. Viṣa-śastra-agni-udaka-ran, viṣa-śastra-agni-udaka-ran, viṣa-śastra-agni-udaka-ran. nakṣatrānam, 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 nakṣatrānam. Sadhana, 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 karīṃ, karīṃ, karīṃ. aṣṭānāṃ, aṣṭānāṃ, aṣṭānāṃ. Chúng ta chú ý về chữ T có dấu nặng là chúng ta phải đọc từ trong cuốn họng, chúng ta đọc ra aṣṭānāṃ, aṣṭānāṃ. Mahā, mahā, mahā. Graha-nām, graha-nām. Mahā-grahānam, mahā-grahānam. Vidhvaṃsana-karīṃ, vidhvaṃsana-karīṃ. sarva-śatru, sarva-śatru, sarva-śatru. Nivāranam, nivāranam, nivāranam. Ghorāṃ, ghorāṃ, ghorāṃ. Duḥ, duḥ, duḥ. Đó, chữ H có dấu nặng thì chúng ta sẽ đem cái chữ U ngoài trước ra ngoài sau, chúng ta đọc thành là duḥ. Nhưng mà cái chữ U cuối chúng ta đừng có đọc nặng quá, chúng ta đọc là duḥ, duḥ, duḥ. Đó, duḥ. Svapnāṃ, svapnāṃ, svapnāṃ. Nāśanīṃ, nāśanīṃ, nāśanīṃ. Viṣa, viṣa, viṣa. Śastra, śastra, śastra. Agni, agni, agni. Ranam, ranam, ranam. Đó, bây giờ chúng ta đọc lại từ đầu. Caturaśītīnāṃ, graha-sahasrān, vidhvaṃsana-karīṃ, aṣṭa-viṃśatīnāṃ, nakṣatrānam, pra-sādana-karīṃ, aṣṭānāṃ, mahā-grahānam, vidhvaṃsana-karīṃ,
sarva-śatru-nivāran, ghorāṃ duḥ-svapnāṃ ca nāśanīṃ, viṣa-śastra-agni-udaka-ran, caturaśītīnāṃ, graha-sahasrān, vidhvaṃsana-karīṃ, aṣṭa-viṃśatīnāṃ, nakṣatrān, pra-sādana-karīṃ, aṣṭānāṃ, mahā-grahān, vidhvaṃsana-karīṃ, sarva-śatru-nivāran, ghorāṃ duḥ-svapnāṃ ca nāśanīṃ, viṣa-śastra-agni-udaka-ran, caturaśītīnāṃ, graha-sahasrān, vidhvaṃsana-karīṃ, aṣṭa-viṃśatīnāṃ, nakṣatrān, pra-sādana-karīṃ, aṣṭānāṃ, mahā-grahān, vidhvaṃsana-karīṃ, sarva-śatru-nivāran, ghorāṃ duḥ-svapnāṃ ca nāśanīṃ, viṣa-śastra-agni-udaka-ran. Đó. Thì cái này cũng ngắn và dễ, cho nên các bạn cố gắng học đoạn này cho mau thuộc để chúng ta sẽ qua đoạn kế tiếp. Rồi, xin chúc các bạn học mau thuộc đoạn này. Xin kính chào các bạn.